Tập 21. Ai thế? Tôi. Tiểu Dương qua chào anh một tiếng. Tôi đi trước đây. Anh cũng đừng vất vả quá nhé. Được rồi, đi đường cẩn thận nhé. Được. Tối qua cô bám đuôi tôi đúng không? Em không biết anh đang nói gì. Giữa cô và tôi đừng diễn kịch nữa. Cô liên tục kích động mâu thuẫn giữa tôi và Tần Quốc Lương. Hôm nay cô đã đến kho hàng đúng không? Chuyện thuốc viện là cô đang dò xét tôi. Hôm nay cô đến kho hàng là để giám sát tôi đúng không? Ý anh là sao? Chính cô muốn tôi điều tra vụ thuốc viện đúng không? Thế anh không muốn sao? Nếu không muốn thì anh đã chặn đến đó. Dù anh có làm tốt đến thế nào thì anh vẫn chỉ là một sĩ quan khởi nghĩa. Trong mắt Đảng Cộng sản, anh vẫn mãi là người ngoài. Em không tin anh cam tâm tình nguyện luôn phải đứng sau lưng Tần Quốc Lương. Trước đây cô lừa dối tôi vất vả quá nhỉ? Em không hề lừa anh mà. Em vẫn luôn dành cơ hội cho anh. Anh thế này chẳng phải rất tốt sao? Anh như thế này mới là Trần Tử Chính mà em luôn kính phục nhất. Đừng vòng vo nữa, có gì cứ nói thẳng đi. Là anh đã khiến em trở thành thế này. Anh không nên để em gia nhập Tam Thanh đoàn. Đến nước này rồi, em muốn anh làm gì? Anh nhất định sẽ giúp em. Nhưng xin em đừng lừa dối anh nữa được không? Anh không cần phải hối hận vì đã giới thiệu em vào Tam Thanh đoàn. Ngay cả bản thân em cũng chưa từng hối hận. Anh nên tự hào mới phải. Giờ đây hai chúng ta lại có thể ở bên nhau rồi. Anh yên tâm, em sẽ không lừa dối anh nữa. Tín ngưỡng của anh vẫn chưa hề thay đổi, đúng không? Em nghĩ anh thực sự không hiểu đức tin của em là gì. Dù có là gì đi nữa, anh vẫn yêu em. Nhưng ngoài tình yêu dành cho anh, em vẫn còn nhiệm vụ phải hoàn thành. Đồng nhân dân tệ đã về và giá muối cũng đã giảm xuống rồi. Chuyện giá muối là do tôi tự ý quyết định trước rồi báo cáo sau. Tôi xin nhận kỷ luật. Không, thưa chủ nhiệm, chuyện này không liên quan đến chính ủy Tần. Đây là ý của tôi. Sao các đồng chí cứ tự nhận trách nhiệm về mình thế? Được rồi, chuyện muối cứ gác lại đã. Lát nữa hãy bàn tiếp. Công cuộc xây dựng thành phố không thể thiếu sự ủng hộ của giới công thương địa phương. Nhà họ Ba luôn là đối tượng mà chúng ta cần tranh thủ lôi kéo. Vì vậy chúng ta phải luôn giữ mối quan hệ tốt đẹp với họ. Chỉ là tại sao nhà kho của nhà họ Ba lại xảy ra án mạng chết người như thế? Rồi tại sao trong kho đó lại xuất hiện thuốc phiện hả? Cậu giải thích rõ ràng cho tôi nghe xem. Việc này có quá nhiều điểm nghi vấn và tôi đang cho điều tra. Xảy ra chuyện thế này vào đúng thời điểm nhạy cảm này, chắc chắn là có kẻ cố tình muốn phá hoại sự ổn định và đoàn kết của chúng ta. Thủ trưởng, nếu ngài đã nói thế, tôi lại phải nhắc lại chuyện cũ rồi. Có gì thì cứ nói đi. Trung đoàn trưởng Trần là người đáng nghi nhất trong hành động lần này.
Có bằng chứng gì không? Đây hoàn toàn là một chuyến vận chuyển không có kế hoạch trước, nhưng anh ta lại có thể nhận được tin tức từ trước để đi khám xét nhà kho. Chẳng lẽ việc này không đáng nghi sao? Trong chuyện lần này thì cậu và anh họ tôi là những người có hiểm nghi lớn nhất. Nếu đúng là như vậy, thì trừ phi chính bọn họ tự làm rò rỉ thông tin, bằng không chắc chắn đã có thể che mắt được tất cả mọi người. Kẻ đã cung cấp tin tức cho trung đoàn trưởng Trần chắc chắn không hề đơn giản. Muốn biết rõ chân tướng sự việc bên trong, nhất định phải khiến trung đoàn trưởng Trần hãy công khai nguồn gốc của thông tin này. Tôi đồng ý với quan điểm của chính ủy Tần. Hoặc là liệu có phải trung đoàn trưởng Trần đã bị kẻ nào đó lợi dụng rồi không? Mọi chuyện không đơn giản như thế đâu. Nguồn gốc của thông tin này đúng là đáng ngờ. Vì thế Tần Quốc Lương, cậu hãy đi điều tra xem sao. Nhưng nhất định phải giữ kín kẽ đấy. Giữ kín kẽ sao? Đến cả anh cũng thấy đáng ngờ rồi, thì sao còn phải điều tra âm thầm làm gì nữa? Chúng ta vẫn chưa biết kẻ địch đang ở nơi nào. Chúng có thể ly gián quan hệ giữa chúng ta và nhà họ Ba. Vậy thì chúng cũng có thể ly gián mối quan hệ giữa chúng ta và lực lượng khởi nghĩa, đã hiểu chưa? Còn cả gã chủ thuyền tự sát vì sợ tội kia nữa, cũng cần phải điều tra cho rõ ràng. Còn về phía nhà họ Ba, xảy ra chuyện lớn như thế này, anh họ và cậu của tôi cũng nên được đưa vào diện điều tra. Điều này tôi hiểu rõ. Tốt quá, cảm ơn giám đốc La đã thông cảm cho chúng tôi. Việc này cứ giao cho Tần Quốc Lương cậu chịu trách nhiệm. Nhất định phải điều tra cho ra ngô ra khoai. Rõ. Được rồi, về đi thôi. Báo cáo thủ trưởng, việc nâng giá muối là do tôi làm, không phải là ý kiến của tôi đâu. Các cậu không nói thì tôi cũng quên bẵng đi mất. Hai cậu đang tranh công đấy à? Vào thời khắc quyết định phải nắm bắt được mâu thuẫn chủ yếu. Có biết câu này là ai nói không? Chẳng phải là do thủ trưởng nói sao? Đây là lời của bí thư Đặng, lãnh đạo cao nhất của cục Tây Nam. Các cậu đã bảo vệ được ngân hàng, giúp nó không phải đóng cửa hay chịu tổn hại, lập được một kỳ công lớn. Lãnh đạo cục Tây Nam đã đích thân đưa ra chỉ thị. Phương pháp làm việc có vấn đề thì phải phê bình nghiêm khắc, nhưng lại đạt được kết quả rất tốt. Đúng là một kỳ công lớn. Cứ tranh giành công lao thế này thì rốt cuộc tính cho ai? Điều tôi muốn phê bình các cậu chính là sao lập công lại không rủ tôi thế nhỉ? Sao ngay từ đầu lại không cho tôi biết? Sao các cậu lại biết tôi sẽ phản đối chứ? Thì rõ ràng cậu sẽ phản đối mà. Tôi sai rồi, cậu phải giúp tôi chứ. Không có lần sau đâu đấy. Sau này có ý tưởng gì mới nhất định phải cho tôi biết. Tôi biết rồi thì có thể vờ như không biết mà. Đúng thế. Ắt rối cứ hết chuyện này đến chuyện khác. May mà cấp trên không truy cứu chuyện muối nữa. Nếu không thì mọi chuyện đã rối tung rối mù lên rồi. Đúng vậy. Biết trước thái độ của Trùng Khánh là thế này thì đã chẳng phải lo ngay ngáy thế này. Bây giờ chuyện thuốc phiện là quan trọng nhất. Cậu có dự tính gì chưa? Lâu rồi chúng ta chưa được cải thiện bữa ăn đấy. Hay là tìm chỗ nào ngon ngon ăn một bữa thật đã đi. Được thôi, ở đâu nào? Đầu bếp nhà cậu toàn người nhận lương bằng bạc cơ mà. Hay là cứ ăn ở nhà cậu của cậu đi. Cậu bớt trêu tôi đi. Nhà cậu tôi đâu phải là tiệm ăn. Lấy tư cách gì mà cậu bảo đi là đi chứ? Có phải cậu muốn dò xét thực hư về cậu của tôi không? Thế nên tôi mới bảo cậu đi cùng tôi đấy chứ. Cậu nghi ngờ cậu tôi sao? Muốn loại trừ hiểm nghi cho một người thì trước tiên phải hoài nghi người đó đã. Được rồi, tôi sẽ đưa cậu về nhà cậu tôi. Tôi cảm thấy chuyện thuốc phiện này không hề đơn giản. Cho dù không phải do cậu tôi cho vận chuyển thì cũng là do anh họ tôi âm thầm vận chuyển thôi. Cậu định dò xét họ thế nào? Tạm thời chưa bàn đến chuyện ai vận chuyển. Lát nữa tới đó đừng nhắc đến chuyện này dội. Tôi muốn xem phản ứng của họ thế nào. Dù sao thì số thuốc phiện đó cũng đã bị niêm phong rồi. Ông chủ tàu cũng đã tự sát. Nếu việc này thực sự có liên quan đến họ, chắc chắn họ sẽ đứng ngồi không yên đâu. Vậy để tôi gọi điện thoại cho mợ, bảo là sẽ về nhà ăn cơm. Nhân tiện cảm ơn họ đã phối hợp với công việc của chúng ta. Vẫn chỉ bàn chuyện làm ăn, chứ không nói chuyện khác. Chủ yếu là sự phối hợp giữa hai chúng ta. Lần trước cậu thể hiện tốt lắm đấy. Lần này cứ để tôi nói, cậu đừng nói gì cả. Dựa vào cái gì mà cứ không cho tôi nói thế? Vì cậu cứ thích lên mặt ta, đây là trưởng phòng công an. Đúng là tôi phải tìm một nơi để thể hiện cái uy phong của mình mới được. Cậu đi đâu thế?
ghé qua nhà họ Ba giúp tôi. Trần đoàn trưởng thật là nhã hứng, một mình ra đây đi dạo cơ đấy. Tần Chính ủy sao anh lại ở đây? Tôi đến văn phòng tìm anh. Người ở văn phòng của anh nói rằng anh thích đi dạo ở đây. Phong cảnh đẹp thế này. Anh không phiền nếu có thêm một người chứ? Ngọn núi này có phải của tôi đâu, tôi không phiền. Đối với những người quanh năm đánh trận như chúng ta, đi dạo đã là một thói quen xa xỉ rồi. Đúng vậy, nhưng giờ hòa bình rồi, mới có thể tận hưởng sự xa xỉ này. Trần đoàn trưởng bình thường hay ra ngoài đi dạo thế này lắm sao? Đúng thế, nhưng tôi thích đi dạo một mình hơn. Vì tôi đi nhanh quá người khác không đuổi kịp. Vậy xem ra tôi phải bám sát theo Trần đoàn trưởng rồi. Hôm nay sao Tần Chính ủy lại rảnh rỗi thế này? Không đi điều tra vụ án sao? Chẳng phải tôi đang điều tra đây sao? Tôi biết anh muốn hỏi điều gì rồi. Làm sao tôi biết trên thuyền nhà họ Ba có nha phiến chứ gì? Vậy bây giờ anh có thể nói cho tôi biết chưa? Nói cho anh biết thì không vấn đề gì. Vài ngày trước, tôi phát hiện một tờ giấy trên bàn làm việc, nói rằng trên thuyền nhà họ Ba có thuốc phiện bảo tôi đi điều tra. Trần đoàn trưởng bịa ra cái lý do này. Đúng là đến cả việc qua loa với tôi anh cũng lười làm mà. Tin hay không tùy anh. Nếu như anh hoài nghi tôi, anh có thể báo cáo lên cấp trên. Nếu anh có bằng chứng, có thể bắt tôi bất cứ lúc nào. Ngày đó vì sao anh lại khởi nghĩa? Sao anh lại hỏi chuyện đó? Mệnh lệnh là do sư bộ ban xuống. Chính ủy Tần, anh cũng là một quân nhân. Anh thừa hiểu điều đó. Phục tùng mệnh lệnh là thiên chức của quân nhân chúng ta. Nếu ngày đó người ra lệnh là anh, liệu anh có chọn con đường khác không? Trách nhiệm của trung đoàn cảnh vệ là bảo vệ an toàn cho thành phố Vân Lĩnh. Tôi đã chọn một con đường giúp người dân vô tội tránh khỏi khói lửa chiến tranh. Anh đúng là một quân nhân thực thụ. Thật hy vọng có thể ở trên chiến trường để đọ sức một trận ra trò với anh. Nhưng ai thắng ai thua thì có nghĩa lý gì chứ? Tưởng ủy viên trưởng đã thua rồi. Bảo Sinh, mọi người chỉ chờ con thôi đấy. Lại đây, mau ngồi đi. Bố bận việc công nên đến muộn. Anh họ về rồi. Tốt quá, vậy chúng ta bắt đầu thôi. Cậu à, lần này chúng cháu đặc biệt đến bái phỏng. Lần này cậu đã giúp chúng cháu rất nhiều, lốc hết sức mình. Cháu đại diện cho Ủy ban quân quản kính cậu một ly trước. Không dám đâu. Hiện giờ việc làm ăn của nhà họ Ba đều do một tay Bảo Sinh quán xuyến. Còn tôi chỉ giúp nó đứng tên danh nghĩa, chống lưng cho nó thôi. Có công thì phải tính cho Bảo Sinh. Còn có lỗi, các anh cứ tìm lão già này mà tính sổ. Nào, nâng ly thôi. Nào. Các cháu cứ tự nhiên nhé. Toàn là món ăn thường ngày thôi. Thưa bà Ba, cháu nghe nói món ăn nhà bà nấu là ngon nhất cả Vân Lĩnh này. Thế thì cháu phải ăn nhiều vào đấy. Nào. Nào. Cậu ơi, ly rượu thứ hai này. Với tư cách là cháu gái, là hậu bối của cậu, kính ông một ly nữa. Cảm ơn ông đã thấu tình đạt lý. Tần. Chính ủy Tần. Ngài hạ cố Quan Lâm đến đây. Lão già này thật sự cầu còn không được. Nào, lão già này kính ngài một ly. Cảm ơn đại tiên sinh. Thiên Thành à? Dạ. Cháu không hiểu quy củ bên chính quyền các chú.
Cháu có thể hỏi một câu được không? Đương nhiên rồi, cậu cứ hỏi. Lần này chúng cháu phối hợp với chính phủ, tự mình đến Trùng Khánh đổi nhân dân tệ. Liệu có tính là lập công không? Đương nhiên rồi, hơn nữa còn là lập đại công. Lúc chúng tôi đi, chủ nhiệm Ngưu còn đặc biệt biểu dương các vị, bảo chúng tôi nhất định phải thay mặt gửi lời cảm ơn. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Chúng ta đều là người một nhà cả mà. Rượu đã qua 3 tuần. Hai vị xem này, ngoài việc đến để cảm ơn, chắc chắn vẫn còn việc gì khác đúng không? Được rồi, vậy cháu xin nói luôn. Chuyện là thế này thưa cậu. Chủ nhiệm Ngưu đã bàn với chúng cháu rồi. Sau khi Ủy ban Quân quản tiếp quản, vẫn còn một số nhiệm vụ vận chuyển thường xuyên, cũng hy vọng chuyển từ đường bộ sang đường thủy, nên đã cử cháu và chính ủy Tần đến để trao đổi sơ bộ với cậu. Có đúng không chính ủy Tần? Đúng vậy, đúng vậy. Lão già này tuổi tác đã cao, mắt mũi cũng đã kèm nhèm rồi, nhưng tai của lão vẫn còn rất thính. Tiếng súng nổ ngoài bến cảng. Lão đã nghe thấy rồi. Đại tiên sinh, hôm qua ngoài bến cảng quả thực có tiếng súng. Đó là có kẻ sợ tội tự sát. Đúng vậy, cậu ơi, đó đều là việc công. Hôm nay chúng ta ăn bữa cơm gia đình. Mấy việc công đó có thể gác lại một bên đã. Việc công hay việc tư, tôi đều phân biệt rõ ràng. Mọi người không cần phải giấu giếm tôi đâu. Chuyện thuyền nhà họ Ba gặp nạn tôi đã biết rồi. Tôi muốn bàn một chút về chuyện làm ăn. Đại tiên sinh bàn chuyện làm ăn rất suôn sẻ. Tiền trao cháu bút xin ngài cứ yên tâm. Nếu mọi người đã có ý đó thì uống rượu thôi. Trước hết kính đại tiên sinh. Mời mọi người, nào nào nào. Cạn ly. Mọi người cứ trò chuyện trước đi. Tôi xuống bếp xem thức ăn chuẩn bị đến đâu rồi. Món gà hầm măng sở trường của nhà chúng tôi vẫn chưa dọn lên nữa. Làm phiền ba phu nhân quá. Chính ủy Tần khách sáo quá rồi. Chính ủy Tần ngài dùng nhiều một chút nhé. Nào nào nào, nào tôi xin kính ngài một ly. Cha con uống rượu này thấy hơi chóng mặt rồi. Con ra ngoài cho tỉnh rượu chút đã. Con xin phép đi trước. Đại tiên sinh, chúng ta uống tiếp nào. Kính ngài, kính đại tiên sinh. Sao con lại tới đây, mau về đi. Dì ơi. Con sang gian bếp bên cạnh xem thử đi. Xem món gà hầm măng đó đã chín chưa. Dì là cái tên họ Tần đó là kẻ thù không đội trời chung với con mà. Có hắn ta ngồi ở bàn ăn thì làm sao con nuốt trôi cơm được chứ. Người ta là khách quý đến tận nhà để cảm ơn, sao lại bảo là không nuốt trôi được chứ. Con suy nghĩ kỹ lại đi. Hắn ta cứ tỏ ra nhân cười cợt thế kia, lại còn chủ động đến nhà chúng ta dùng bữa, nhất định là có ý đồ khác rồi. Chuyện này ta lại không nhìn ra đấy. Chẳng phải có Thiên Thanh ở đó sao? Bọn họ thì có thể có ý đồ xấu xa gì chứ. Con chưa nghe nói gì à? Hàng của chúng ta bị giữ lại ở trong kho rồi. Trong số hàng đó lại bị phát hiện có nha phiến. Thuyền trưởng cũng chết rồi. Chắc đó chỉ là tin đồn nhảm thôi. Bảo Sanh, chuyện này có phải là do con?
Nếu họ hỏi thẳng về chuyện nha phiến thì con cũng đành nhận thôi, cùng lắm là bị cha phạt một trận đòn roi thôi. Bảo Sanh, con nói xem sao con lại hồ đồ đến thế hả? Sao con lại dính vào con đường làm ăn bất chính này chứ? Ý con là kẻ họ Tần kia sao? Còn cả cô Thiên Thanh đó nữa. Bọn họ đã biết chuyện này là do con làm rồi sao? Con không thấy cha đã ẩn ý dò hỏi mấy lần rồi sao? Bọn họ chẳng nói chẳng rằng, cứ mập mờ kỳ lạ. Cũng chẳng rõ rốt cuộc họ có biết hay là không nữa. Cho nên điều con lo sốt vó bây giờ chính là chuyện này đây. Bảo Sanh à, con phải nhớ kỹ là không được nóng vội, phải biết nhẫn nhịn. Buôn lậu nha phiến là tội tày đình, con tuyệt đối không được nhận. Biết đâu chừng bọn họ vẫn chưa biết gì đâu. Chuyện này xảy ra ngay trên thuyền của nhà chúng ta, làm sao bọn họ có thể không nghi ngờ cho được chứ? Con cũng không thể lường trước được. Bọn họ chủ động để chúng ta đi Trùng Khánh để đổi nhân dân tệ. Chúng ta đã giúp đỡ họ nhiệt tình như thế, vậy mà bọn họ lại quay lưng điều tra ngược lại chúng ta. Nhưng con nghe nói là Trần Tử Chính dẫn người đi khám xét, chứ không phải Tần Quốc Lương, thì cũng cá mè một lứa cả thôi. Đám cộng sản đó thật là khinh người quá đáng. Con nghe nói tên Trần Tử Chính này và Tần Quốc Lương lúc nào cũng bằng mặt không bằng lòng với nhau. Việc tên Trần Tử Chính này khám xét chúng ta có khi chỉ là để cố tình làm bẽ mặt hắn ta thôi. Con thấy rõ ràng là bọn họ muốn nuốt trọn một mình thì có, còn ra vẻ bảo là đến tận nơi để bàn chuyện làm ăn. Bàn cái con khỉ khô ấy chứ. Nhưng dẫu sao việc bọn họ cấm nha phiến là thật mà. Thuyền là của nhà chúng ta, bọn họ lấy tư cách gì mà đòi dùng không chứ? Thì dựa vào 6.000 đồng bạc đại dương đó đấy chứ đâu. Số tiền đó cũng là của chúng ta mà. Đã bao nhiêu năm rồi, triều đại nào, thế hệ nào, chính phủ nào cấm thuốc phiện đâu phải để tự mình bán thuốc phiện chứ. Còn muốn lừa con lừa quỷ à? Thế sự thời này thật là thối nát, vừa lên đã muốn nuốt trọn còn tham lam hơn cả quốc dân đảng. Tiếc cho mấy hòm thuốc phiện Vân Nam hảo hạng, đâu chỉ đáng giá 6.000 đồng bạc. Chuyến này coi như lỗ trắng tay rồi, chứ còn gì nữa. Chúng kiểm tra hàng của chúng ta, nếu thực sự là vì số thuốc phiện Vân Nam đó mà không truy cứu trách nhiệm của chúng ta thì cứ đưa cho chúng là được. Bỏ tiền ra mua lấy sự bình an thôi mà, dựa vào cái gì chứ? Dì cứ chờ xem, chuyện này chưa xong đâu. Con sẽ bắt hắn phải nôn ra gấp bội, nôn đến mức đứt ruột nát gan, sống không bằng chết. Con muốn xem thử xem vùng Vân Lĩnh này rốt cuộc là họ Cộng hay là họ Ba. Bảo Sinh, con tuyệt đối không được làm bừa đấy. Dì biết con không nuốt trôi cục tức này. Con muốn tìm tên họ Tần kia tính sổ cũng không sao, nhưng con tuyệt đối không được tiếp tục làm những việc phạm pháp thế này nữa, con biết chưa? Dì cứ yên tâm đi. Lần này con nhất định sẽ tìm một cách khiến chúng không thể nào nắm thóp được. Ngay từ đầu chúng ta đã không nên đồng ý tự mình đến Trùng Khánh vận chuyển số nhân dân tệ này. Đó chẳng phải là tự chuốc họa vào thân sao? Dì phải về nói chuyện hẳn hoi với cha con mới được. Sau này hãy tránh xa bên đảng Cộng sản ra một chút. Chuyện lần này dì ủng hộ con. Cảm ơn dì. Chỉ mãi nói chuyện thôi. Nào nào Bảo Sinh, mau phụ dì một tay. Phu. Chỉ mãi nói chuyện suýt nữa cháy mất rồi. Nhỏ nhỏ, nhìn thói quen ăn gạo miền Nam ăn mì miền Bắc này xem. Cứ nói về gạo ấy mà, ngon nhất phải kể đến Vân Lĩnh nhà mình, vừa thơm lại vừa dẻo. Nào Bảo Sanh ơi, con qua đằng kia lấy hũ trà bơ lại đây. Trà bơ ở đâu ra thế cha? Chẳng phải là sắp đến ngày đoàn thồ ngựa đến mua gạo rồi sao? Ông chủ của họ sai người đem tới biếu đấy, bảo chúng ta dùng thử xem sao, tiện thể bưng lên cho bọn Thiên Thanh nếm thử luôn. Lão gia ơi, cô Thiên Thanh với chính ủy Tần đâu rồi? Đi rồi. Đi rồi sao? Cơm vẫn chưa ăn xong cơ mà. Sao lại đi vội thế không biết? Món gà hầm măng của con vừa mới ra lò xong. Hay là lão gia nếm thử một chút đi. Bữa cơm hôm nay quả là không uổng công ăn chút nào. Sao thế, anh nhìn ra điều gì rồi à? Anh đã thay đổi cái nhìn về cậu của em rồi. Tuy ông ấy rất trọng sĩ diện, nhưng sâu thẳm bên trong lại là một quý ông rất cởi mở. Anh mà cũng biết dùng từ quý ông cởi mở cơ đấy. Là cô Dương dạy anh đấy chứ. Chẳng phải ngày thường cô ấy rất thích đọc sách sao? Nhiều khi đọc sách báo có chỗ nào không hiểu, anh lại hỏi cô ấy. Sau này có gì thắc mắc em cứ hỏi anh này. Anh mới là cấp trên của em cơ mà. Rõ rồi ạ.
Hôm nay vẫn còn một chuyện nữa, thu hoạch được rất nhiều. Chuyện gì thế anh? Chuyện sau này dùng thuyền nhà họ Ba để vận chuyển đường thủy, bằng bạc cũng rất thuận lợi. Nhưng đó chưa phải là điều quan trọng nhất. Anh muốn nghe thử xem em có suy nghĩ gì về chuyện nha phiến. Em thấy là cậu của em chắc chắn hoàn toàn không hay biết gì. Nhưng nhìn biểu cảm của anh họ, em là biết ngay có tật giật mình. Cảm giác của anh cũng giống hệt em. Thế anh nói thử xem nào, anh ta có điểm gì đáng nghi chứ? Lúc ở bàn ăn anh không nhận ra sao? Anh ta cứ lén lút quan sát hai đứa mình. Vừa nhắc đến chuyện nha phiến là hắn cuốn lên ngay. Bình thường gặp tôi lúc nào hắn cũng phải mỉa mai vài câu. Hôm nay lại không hé răng nửa lời. Anh xem có đáng nghi không cơ chứ? Quan sát cũng tin tường đấy chứ. Vậy anh định thế nào? Định báo cáo với chủ nhiệm Ngưu ra sao? Chủ nhiệm Ngưu á? Tôi sẽ không nói gì hết. Việc bài trừ ma túy và trị an đều do tôi quản lý. Tôi là người quyết định. Nghi ngờ thì cứ nghi ngờ, nhưng dù sao chúng ta cũng chưa có bằng chứng xác thực. Hơn nữa số nha phiến đó đã bị tịch thu rồi. Tạm thời không thể gây hại cho người dân được nữa. Chuyện này cứ tạm thời gác lại đã. Đây cũng là vì muốn công việc tài chính của cô được thuận lợi hơn thôi. Đồng chí Tần Quốc Lương. Có tiến bộ đấy. Nhưng sao anh lại nói là có lợi cho công việc của tôi chứ? Anh phải nói là có lợi cho công việc của chúng ta mới đúng. Phải, là của chúng ta. Của chúng ta. Quỳ xuống cho ta. Ta hỏi lại con một lần nữa, có phải con đã sai lão lái thuyền vận chuyển nha phiến không? Lão gia, xin ông đừng nghe người ta nói bậy. Chuyện này sao có thể do Bảo Sinh làm được chứ? Bà đừng có nói đỡ cho nó. Thưa cha, chắc chắn là do thiên tình mách lẻo rồi. Cô ta không bắt được ai nên muốn vu oan cho con đấy thôi. Con đừng có vu oan cho người tốt. Số nha phiến này được tìm thấy ngay trên thuyền của nhà chúng ta. Nếu không phải có người nhà họ Ba chúng ta ngầm cho phép thì ai lại có gan lớn như vậy, dám làm ra loại chuyện này cơ chứ? Dù sao chuyện này cũng không liên quan đến con. Không liên quan mà con còn dám cứng đầu cãi bướng. Cậu vẫn chưa chịu nói thật. Cậu vẫn chưa chịu nói thật lại còn ngoan cố. Lão gia à, ông đang làm cái gì thế này? Tránh ra cho tôi. Lão gia, ông ra tay nặng quá. Ông sẽ đánh chết nó mất. Bà tránh ra. Ông làm cái gì thế? Ông làm cái gì thế? Bảo Sinh, con đang làm cái gì thế? Bảo Sinh. Đúng thế, chính con đã bảo ông chủ thuyền vận chuyển thuốc phiện. Bảo Sinh, con dám làm dám chịu. Dù sao con cũng là tổng giám đốc của ngân hàng Ba Thục. Ở Vân Lĩnh cũng được coi là một nhân vật có máu mặt. Lần trước cha còn đòi cầm kiếm chém con trước mặt mọi người. Bây giờ lại đánh con như đánh một con chó. Ốt cuộc cha có phải là cha ruột của con không? Đồ nghịch tử này, tại sao con lại làm như thế chứ? Cha có biết người ngoài nói gì về chúng ta không? Họ nói cha già rồi nên vô dụng, không đấu lại được cộng sản, chỉ xứng xách dép cho cộng sản thôi. Bảo Sinh, con bớt nói vài câu đi, cậu nói đi. Lão gia. Sợ cái gì? Lão gia, có chuyện gì thì con dám làm dám chịu. Dù có để cộng sản chém đầu con cũng không thể để người ngoài nói. Nhà họ Ba chúng ta toàn là lũ hèn nhát nhát như thỏ đế. Lão gia, lão gia. Lão gia, ông bị làm sao thế? Lão gia, lão gia. Lão gia, ông bị làm sao thế này? Cha bị làm sao thế? Cha có sao không? Lão gia. Cút. Cút đi. Bảo Sinh, con mau đi đi. Mau đi đi mà. Lão gia, ông không sao chứ lão gia? Cường tử, cậu làm cái gì thế? Cứ cuốn cả kê lên. Cháu xin lỗi kế toán Dương. Cháu thật sự xin lỗi, cháu đang vội quá. Vội cái gì mà vội, nước cứ chảy tong tong thế kia. Làm bẩn hết cả ra rồi.
Thế để cháu lau cho kế toán Dương ngay. Để cháu lau cho thôi. Không sao. Để tôi tự lau được rồi. Cháu xin lỗi kế toán Dương. Cháu vội quá nên mới thế. Cháu vừa lấy 2 suất cơm đem qua cho bọn trụ tử. Trụ tử sao? Bọn họ chẳng phải đang gác ở đây sao? Sao không tự xuống nhà ăn mà ăn chứ? Bọn họ không còn ở đây nữa rồi. Chính ủy điều họ đi canh giữ đồ quan trọng rồi. Thế cháu xin phép đi trước đây. Cậu định đi bộ đi đấy à? Lát nữa tôi cũng ra ngoài có việc. Tôi có xe để tôi chở cậu đi một đoạn. Không cần đâu, ngay cổng Tiểu Đông thôi mà. Đi tắt qua con ngõ nhỏ mấy bước là tới nơi rồi. Cháu xin lỗi kế toán Dương nhé. Mời ngồi. Đại thiếu gia, mọi người đang đợi cậu đấy. Thời buổi khó khăn thế này, trận chiến Múi Công vừa rồi, tổn thất của mọi người đều không hề nhỏ. Hôm nay chúng ta tụ họp ở đây chủ yếu là muốn nghe ý kiến của đại tiên sinh. Cứ tiếp tục thế này, tất cả chúng ta chỉ có nước hít khí trời mà sống. Chúng tôi đến đây hôm nay là để nghe một lời quyết định của cậu. Đại tiên sinh cái nỗi gì nữa? Cha tôi đã thỏa hiệp rồi, đồng lòng với bên cộng sản rồi. Còn tôi thì sao? Cũng bị cha đuổi ra khỏi nhà và từ mặt rồi. Cho nên sau này đừng gọi tôi là đại thiếu gia nữa. Trận chiến Múi Công vừa rồi, bên cộng sản đã xoay chuyển tình thế nhanh như trở bàn tay, làm chúng ta khốn đốn ra nông nổi này. Nếu đại tiên sinh cũng theo phe cộng sản thì chúng ta chẳng phải chỉ còn nước khuynh gia bại sản sao? Chứ còn gì nữa, không sống nổi nữa rồi. Theo tôi thấy các người đúng là đáng đời. Có câu cổ nhân nói thế nào ấy nhỉ? Lần không đấu với quan. Muối từ xưa đến nay triều đại nào cũng là do nhà nước độc quyền bán. Tất nhiên muối lậu cũng có. Nhưng thưa chư vị, có ai ở đây từ đầu đã phất lên nhờ buôn muối lậu không? Thấy lợi quên nguy hùa nhau làm càng. Ai nấy tự làm theo ý mình rồi chèn ép lẫn nhau. Các người không thua mới là lạ đấy. Dù nói là vậy, nhưng chung quy cũng là vì chúng có súng. Giá cả đều do chúng quyết định. Cứ như vậy, chúng ta chẳng làm ăn được gì nữa cả. Nói thế thì chúng ta đành bó tay chịu trói sao? Đúng thế, không làm ăn gì được nữa rồi. Lần không đấu với quan, đó là vì chính quyền có quyền có súng trong tay. Nhưng vẫn còn vế sau nữa. Quan không tranh với dân tranh cái gì chứ? Chỉ là miếng ăn và lợi lộc mà thôi, dân lấy ăn làm đầu. Thương nhân sinh ra là để mưu cầu lợi nhuận. Chặn đứng hai con đường này chính là đi ngược lại ý trời. Cho dù chúng có đông người nhiều súng đến mấy thì Giang Sơn này cũng không thể ngồi yên ổn được. Triều đại nào cũng quy định muối là do quan phủ độc quyền bán. Nhưng tại sao lại không dám độc quyền bán lương thực, cướp miếng ăn từ miệng bách tính? Đó chẳng phải là tự tìm đường chết sao? Nói thế thì mảng lương thực vẫn còn cơ hội làm ăn. Chúng ta sẽ kiếm lời từ lương thực. Đúng thế. Thôi được rồi, đừng cãi nhau nữa, đừng cãi nữa. Tất cả nghe đại thiếu gia nói xem nào. Cậu nói đi. Sao lại phải nghe tôi chứ? Cậu, tôi biết ở Vân Lĩnh này có rất nhiều người coi thường tôi. Chẳng qua họ chỉ nể mặt cha tôi mà thôi. Chỉ là dỗ dành tôi thôi. Lúc nãy tôi đã nói rồi, tôi đã bị đuổi ra khỏi nhà rồi. Bây giờ các người thậm chí chẳng cần phải dỗ dành nữa. Bảo Sinh à, anh nói gì lạ vậy? Bất kể có đại tiên sinh hay không, anh vẫn luôn là đại thiếu gia của thành Vân Lĩnh này. Giờ đây đại tiên sinh không còn làm được gì nữa rồi, anh càng phải đứng ra gánh vác. Trước đây đều là chúng tôi sai. Từ nay về sau chúng tôi đều nghe theo anh. Mọi người đều có ý này cả. Đúng thế. Được rồi, vậy tôi đành miễn cưỡng gánh vác vậy. Kể từ ngày hôm nay, mọi người phải tuyệt đối tuân lệnh và cùng tiến cùng lui. Kẻ nào ăn cháo đá bát phản bội bạn bè, tất cả sẽ cùng xua đuổi kẻ đó. Nên như thế. Đúng thế, tôi đồng ý. Đồng ý, phải đấy, đồng ý. Đã là mọi người coi trọng tôi như vậy, tôi nên dẫn dắt mọi người cùng phát tài. Nhưng tôi xin nói trước, mất lòng trước được lòng sau. Ba Bảo Sinh, tôi không thích cưỡng ép ai cả. Ai muốn phát tài thì ở lại, ai không muốn phát tài thì xin mời đi cho. Tôi tuyệt đối không ngăn cản. Sau này chúng ta vẫn có thể làm bạn.
Đại thiếu gia thật khéo trò đùa. Ai lại không muốn phát tài chứ? Đúng vậy, ai cũng muốn phát tài mà. Đều muốn phát tài cả. Hoa lão bạn nói đúng lắm. Lần này chúng ta sẽ nhắm vào lương thực để kiếm một khoản hời lớn. Nhưng cuộc chiến lương thực này cần phải mạo hiểm để giành chiến thắng. Tôi bảo các người làm gì thì các người cứ làm theo thế. Đừng hỏi lý do tại sao. Mọi người có làm được không? Việc này e là hơi khó khăn. Hóa ra vẫn khinh thường tôi sao? Chúng ta cứ làm theo lời đại thiếu gia đi. Đại thiếu gia nói sao thì chúng ta cứ làm vậy. Đại dạ dạ đúng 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 vân vân. Nghe theo đại thiếu gia. Được rồi. Vậy thì bắt đầu từ ngày mai chỉ thu mua chứ không bán. Càng tăng giá lại càng thu mua. Đi thong thả nhé. Có chuyện gì thế? Những lời đại thiếu gia vừa nói cậu đều nghe thấy cả rồi chứ? Ai mà ăn cây táo rào cây sung thì cuối cùng sẽ phải gánh chịu hậu quả khôn lường đấy. Cậu dạo này đừng đến chỗ cai thuốc đó để lấy thuốc nữa. Tên họ Tần kia nếu có đến tìm chúng ta, cứ bảo là quán trà vẫn vạn sự bình an, không có chuyện gì xảy ra cả. Nghe rõ chưa, nghe rõ chưa? Anh không cho tôi dùng thuốc, tôi khó chịu trong người lắm. Tôi vẫn chưa cai xong mà. Hơn nữa lần trước lúc buôn lậu muối đã thua lỗ một khoản lớn rồi. Giờ anh lại hùa theo bọn họ. Thu mua lương thực cái gì chứ? Hút suốt ngày chỉ biết hút vào rồi lại không cai nổi, chẳng làm được việc gì nên hồn cả. Đến cả lời của nhà họ Ba mà cậu cũng không nghe. Sau này định lăn lộn ở Vân Lĩnh thế nào đây? Sao thế? Việc có thu mua lương thực hay không đến lượt cậu quyết định chắc. Mấy ông chủ lớn kia đều nghe theo nhà họ Ba cả. Tiểu thương hộ nhỏ như chúng ta thì sợ cái gì chứ? Sợ cái gì chứ? Được rồi, tôi biết rồi. Mở cửa ra. Mở cửa mau. Sao hôm nay các cửa hàng gạo đều đóng cửa thế này? Ai bảo không chứ trong nhà chẳng còn lấy một hạt gạo. Tôi đang đợi có gạo để nấu cơm đây này. Lũ gian thương này chỉ muốn tăng giá thôi mà. Kho chứa không hết thì cứ xếp vào nhà kho củi trước đi chứ. Nhanh lên, mau đem vào nhà củi cất trước đi. Sắp không còn chỗ chứa nữa rồi mà vẫn muốn lấy thêm hàng sao? Có bao nhiêu tôi lấy bấy nhiêu. Đây là tiền lần này. Tiền bạc không thành vấn đề. Được, trưa ngày mốt tầm giờ này nhé. Bảo đảm vẫn sẽ có lượng hàng nhiều thế này. Tôi không chỉ cần vào ngày mốt đâu. Ngày kia, ngày nào tôi cũng cần hết. Tôi thấy anh cứ nên chuẩn bị trước đi thì hơn. Giờ ai cũng đang đùng mua gạo. Các thôn trấn sắp sửa không còn gạo để gom nữa đâu. Phải mau chóng lên núi thôi. Được rồi, nhưng giá gạo này cứ tăng lên từng ngày. Anh yên tâm, chúng ta cứ tính theo giá thị trường thôi. Được thôi, tôi tin vào lời này của anh. Tôi tận mắt thấy người ta chở gạo vào trong đó mà. Có hàng sao lại không chịu bán chứ? Chắc chắn là không chở giá rồi. Đúng thế, sao lại không bán cơ chứ? Mở cửa ra mau. Mở cửa ra, mau mở cửa ra đi. Mở cửa ra, ông chủ. Giờ tính sao đây, hoãn cái gì? Quyết không mở cửa, để xem chúng nó có thể làm loạn đến mức nào. Nhanh lên, mau dọn đi nhanh lên. Kể từ bây giờ, mỗi cân gạo giá 200 tệ. Sao lại tăng giá nữa rồi? Vừa nãy chẳng phải mới 180 tệ sao? Lòng dạ các người đen tối quá đấy. Tăng kiểu này thì sống sao nổi nữa đây. Dì ơi, cháu cũng hết cách rồi. Ông chủ đã ra lệnh rồi. Nói thật với dì chứ ngày mai vẫn còn tăng nữa đấy. Còn tăng nữa sao? Sao lại tăng nữa cơ chứ? Mau mua đi thôi, 100, mau mua đi. Mua lẹ lên thôi. Đi mau, tranh thủ mua lẹ đi. Thật là, lại tăng giá rồi. Chính ủy, có chuyện rồi. Tiệm gạo Mậu Nguyên có người cướp gạo. Đúng lúc ông chủ lại có sẵn một khẩu súng tự chế nên đã nổ súng bắn bị thương người ta rồi. Đi, được rồi. Tránh ra nhường đường chút nào. Ai nổ súng? Chính là hắn dùng khẩu súng này bắn. Người bị thương đâu rồi? Đưa đến bệnh viện rồi. Bọn họ muốn cướp gạo. Các anh đã không giữ được trị an. Tôi đương nhiên có quyền tự vệ. Tôi chưa hỏi anh, ai người này là thế nào? Hai tên này cướp gạo. Ông chủ, thực sự không còn cách nào nữa. Giá gạo một ngày tăng tới 3 lần. Cả gia đình già trẻ lớn bé nhà tôi còn đang chờ cơm ăn đấy chứ. Thế này thì sống sao nổi nữa. Không mua nổi thì đừng có ăn. Giá gạo này có phải mình tôi muốn tăng đâu. Anh im mồm đi. Khẩu súng này ở đâu ra? Tôi đang hỏi anh đấy. Thời buổi loạn lạc thế này, nhà buôn nào ở Vân Lĩnh mà chẳng có súng.
Khi có lệnh thu hồi súng, tại sao không nộp? Tôi đang hỏi anh đấy. Giải đi, cả hai tên này nữa, đi mau, đi thôi, đi thôi. Đi thì đi. Đi đến đâu tôi cũng có lý cả. Giữa thanh thiên bạch nhật mà dám giật cướp, chính quyền nào cũng phải giải quyết thôi. Cậu còn lải nhải nữa tôi khâu miệng cậu lại. Thưa phu nhân, đã mời được thầy thuốc Hách đến rồi. Thầy Hách, ông mau vào xem giúp với. Phu nhân đừng quá lo lắng, tôi sẽ khám cho đại tiên sinh ngay đây. Thưa phu nhân, lão gia bị uất hỏa công tâm thôi. Không có gì đáng ngại đâu. Uống vài thang thuốc là sẽ đỡ thôi. Tôi đi kê đơn thuốc đây. Vậy đa tạ thầy Hách. Tôi phải túc trực bên lão gia không đi đâu được. Vú Chu, bà đưa thầy Hách ra phòng khách dùng trà nhé. Đưa thêm ít tiền khám cho đại phu đi. Dạ rõ. Cảm ơn phu nhân. Mời Hách đại phu. Tôi đã kê đơn xong từ lâu rồi. Cứ cho lão già kia uống thuốc theo đơn này. Không xuống được giường thì cũng chẳng ảnh hưởng gì. Anh phải cẩn thận đấy, đừng ra tay quá tàn nhẫn. Yên tâm đi. Nó còn có một điểm tốt là không lấy mạng người đâu.